trải nghiệm một buổi dạo bộ đầy thi vị qua cầu Thuận Phước. Ngay dưới chân cầu là tấm biển lớn in dòng chữ cầu Thuận Phước khánh thành năm 2009. Những con chữ nổi bật như một lời giới thiệu trịnh trọng về cây cầu nối đôi bờ Đà Nẵng. Nằm vắt ngang qua cửa sông Hàn, cây cầu này không chỉ là một tuyến giao thông huyết mạch mà còn là một tác phẩm nghệ thuật kiến trúc độc đáo, thu hút sự chú ý của cả người dân địa phương lẫn du khách từ khắp nơi trên thế giới. Với thiết kế hiện đại, đường cong uyển chuyển và hệ thống chiếu sáng ngoạn mục, cầu Thuận Phước đã góp phần định hình lại bộ mặt đô thị của Đà Nẵng, đồng thời mang đến một trải nghiệm thị giác đáng nhớ cho bất kỳ ai có cơ hội chiêm ngưỡng vẻ đẹp của nó. Cầu Thuận Phước dài gần 2 km, mỗi bước đi như đưa tôi gần hơn với trung tâm thành phố. Xa xa, núi Sơn Trà xanh mướt như tấm phông nền thiên nhiên bao trọn phía sau. Gió trên cầu rất mạnh, mỗi đợt gió lùa qua khiến tôi phải giữ chắc mũ. Tuy vậy, cảm giác ấy không hề khó chịu, mà trái lại, giống như đang được bay lơ lửng giữa không trung, giữa mênh mông trời đất. Cầu Thuận Phước đã từng là cây cầu treo dây võng dài nhất đầu tiên của Việt Nam, không chỉ là biểu tượng giao thông mà còn là nơi mang lại cảm xúc đặc biệt cho những ai yêu thích sự tĩnh lặng, rộng mở và vẻ đẹp bao la của sông nước Đà Thành. Cầu Thuận Phước không chỉ là một công trình giao thông đơn thuần mà còn là một tuyệt tác kiến trúc, một biểu tượng của sự phát triển và tiến bộ của thành phố Đà Nẵng. Với thiết kế độc đáo và quy mô ấn tượng, cây cầu này đã trở thành một trong những điểm nhấn quan trọng trong bức tranh đô thị hiện đại của thành phố biển xinh đẹp này. Cầu Thuận Phước được xây dựng tại một vị trí đắc địa, nối liền hai bờ sông Hàn tại cửa sông, nơi dòng nước đổ ra Biển Đông. Vị trí này không chỉ mang ý nghĩa về mặt giao thông mà còn có tầm quan trọng đặc biệt về mặt chiến lược và kinh tế. Cây cầu tạo nên một mạch giao thông huyết mạch, kết nối trung tâm thành phố với các khu vực phát triển mới ở phía đông. Điều này góp phần thúc đẩy sự phát triển đồng đều giữa các khu vực, tạo điều kiện thuận lợi cho việc mở rộng đô thị và phát triển kinh tế. Bên cạnh đó, vị trí của cầu Thuận Phước còn mang ý nghĩa quan trọng trong việc phòng chống thiên tai. Cây cầu được thiết kế để có thể chịu đựng được những điều kiện thời tiết khắc nghiệt, đóng vai trò như một tuyến phòng thủ quan trọng trước những cơn bão và lũ lụt thường xuyên đe dọa vùng duyên hải miền Trung. Đây là khách sạn có hồ bơi vô cực, có view nhìn rất đẹp, rất thích hợp với những con người check-in và chụp hình. Không chỉ ấn tượng về mặt kỹ thuật, cầu Thuận Phước còn là một tác phẩm nghệ thuật kiến trúc đích thực. Thiết kế của cầu kết hợp hài hòa giữa tính năng và thẩm mỹ, tạo nên một công trình vừa hiện đại vừa mang đậm bản sắc văn hóa địa phương. Đà Nẵng từ trên cao nhìn xuống trông thật khác, không còn là những con đường đông đúc, những dòng người hối hả, mà là một tổng thể hài hòa giữa sông, biển, núi và nhà cửa. Dưới ánh nắng vàng nhẹ lúc này, khung cảnh thành phố hiện lên thanh bình và sống động cùng lúc. Các tòa nhà cao tầng nối nhau mọc lên từ phía trung tâm quận Hải Châu, xen lẫn với ngôi nhà truyền thống của các khu dân cư lâu đời. Phía xa xa là cầu Rồng, cầu sông Hàn, cầu Trần Thị Lý, những công trình biểu tượng khác của thành phố nằm gọn gàng trong tầm mắt, như những điểm nhấn trang trí cho bức tranh đô thị hiện đại. Đằng xa xa, tôi đang zoom hình là cảng Tiên Sa, Đà Nẵng. Cảng này là một trong những cảng quan trọng nhất khu vực Trung Bộ Việt Nam. Nằm trong vịnh Đà Nẵng, với vị trí vô cùng thuận lợi, cảng Đà Nẵng là cảng biển nước sâu mang tầm vóc là một cảng biển lớn nhất khu vực miền Trung Việt Nam, đã đóng vai trò phát triển kinh tế khu vực cùng thành phố Đà Nẵng năng động và xinh đẹp. Phía dưới chân cầu, những chiếc ghe cá nhỏ của ngư dân vẫn thả lưới. Tất cả như một bản hòa âm thanh bình được dệt nên giữa lòng thành phố biển.
Đường cong mềm mại của cáp dây văng tạo nên một hình ảnh huyền chuyển, gợi nhớ đến những cánh buồm no gió trên vịnh Đà Nẵng. Màu trắng tinh khôi của cầu không chỉ mang lại cảm giác thanh thoát, nhẹ nhàng mà còn tạo nên sự tương phản đẹp mắt với màu xanh của biển và bầu trời. Vào ban đêm, hệ thống chiếu sáng nghệ thuật biến cầu Thuận Phước thành một tác phẩm ánh sáng lung linh, với hàng nghìn bóng đèn led đổi màu tạo nên một bức tranh sắc màu động đậy trên nền trời đêm Đà Nẵng. Cầu Thuận Phước không chỉ là một công trình kiến trúc hiện đại mà còn là nơi lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử và văn hóa đặc sắc của thành phố Đà Nẵng. Từ quá khứ đến hiện tại, cây cầu này đã chứng kiến và góp phần vào sự phát triển không ngừng của vùng đất này, trở thành một biểu tượng của sự kết nối giữa truyền thống và hiện đại. Đà Nẵng từ trên cao nhìn xuống trông thật khác, không còn là những con đường đông đúc, những dòng người hối hả, mà là một tổng thể hài hòa. Cầu Thuận Phước, ở thời điểm này, trong ánh sáng và không khí buổi sáng trong lành, thật sự là một nơi để người ta sống chậm lại, yêu thành phố hơn và kết nối lại với thiên nhiên đang hiện diện một cách đầy sống động quanh mình. Đi giữa cầu, tôi mới cảm nhận được hết sự vĩ đại trong thiết kế của cây cầu treo dây võng này. Các trụ tháp bê tông sừng sững, cao vút, những sợi cáp thép căng đều nối từ trụ đến mặt cầu tạo thành hình cung uốn lượn. Cầu được xây dựng với tổng chiều dài khoảng 1.856 m, rộng 18 m. Độ tính không thông thuyền, 27 m. Cầu có 3 nhịp dây võng dài, 655 m. Cầu có 2 trụ tháp. Điều đáng chú ý là phần mặt cầu không có kết cấu vòm hay trụ giữa như các cầu khác, hoàn toàn được treo bằng hệ thống các chịu lực. Điều này tạo nên cảm giác thoáng đáng, mở rộng tầm nhìn cho người đi bộ. Trung tâm thành phố Đà Nẵng hiện ra rõ ràng, những tòa nhà cao tầng, các khách sạn ven sông, cầu sông Hàn, cầu Rồng, tất cả như một bức tranh đô thị hiện đại hài hòa bên dòng sông. Mỗi bước chân trên cầu đều mang đến một khung hình mới, một góc nhìn mới. Cầu Thuận Phước không đông đúc như các cầu khác, lượng xe qua lại vừa phải, chủ yếu là xe máy và ô tô đi về khu vực cảng. Nhờ vậy, không gian đi bộ trở nên lý tưởng cho người thích yên tĩnh. Vẻ đẹp và ý nghĩa của cầu Thuận Phước đã trở thành nguồn cảm hứng bất tận cho nhiều nghệ sĩ và nhà văn. Cây cầu xuất hiện trong nhiều tác phẩm nghệ thuật, từ hội họa, nhiếp ảnh đến thơ ca và âm nhạc. Trong hội họa, hình ảnh cầu Thuận Phước thường được các họa sĩ thể hiện với nhiều góc nhìn và phong cách khác nhau, từ hiện thực đến trừu tượng. Những bức tranh này không chỉ ghi lại vẻ đẹp của cây cầu mà còn thể hiện cảm xúc và suy tư của nghệ sĩ về sự phát triển của thành phố. Trong văn học, cầu Thuận Phước xuất hiện như một biểu tượng của sự kết nối và hy vọng. Nhiều tác phẩm thơ và văn xuôi đã lấy cây cầu làm bối cảnh hoặc ẩn dụ để nói về tình yêu, cuộc sống và những ước mơ của con người. Đối với người dân Đà Nẵng, cầu Thuận Phước đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của họ. Hàng ngày, cây cầu là con đường chính để di chuyển giữa các khu vực trong thành phố, kết nối những con đường huyết mạch và tạo điều kiện cho việc giao thương sôi động. Người dân thường xuyên sử dụng cầu để đi làm, đi học hay chỉ đơn giản là để khám phá vẻ đẹp của thành phố từ trên cao. Cảm giác khi đứng trên cầu,
nhìn xuống dòng sông Hàn thơ mộng hay ngắm nhìn ánh sáng lung linh của thành phố vào ban đêm trở thành một trải nghiệm quý giá đối với mọi người. Không chỉ có vậy, cầu Thuận Phước còn là nơi người dân tổ chức nhiều hoạt động vui chơi giải trí, thể thao và các sự kiện văn hóa. Những buổi chạy bộ sáng sớm, tập yoga hay tổ chức picnic cuối tuần tại khu vực xung quanh cầu trở nên phổ biến. Cầu Thuận Phước không chỉ đơn thuần là một công trình kiến trúc mà còn là biểu tượng của sự phát triển, lịch sử, văn hóa và tinh thần của người dân Đà Nẵng. Từ những ngày đầu hình thành đến nay, cầu đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của người dân, là địa điểm lý tưởng để thưởng thức cảnh đẹp và giao lưu văn hóa. Với thiết kế độc đáo và ý nghĩa sâu sắc, cầu Thuận Phước chắc chắn sẽ tiếp tục ghi dấu ấn trong lòng mỗi người, là nguồn cảm hứng cho thế hệ sau và là minh chứng cho sự phát triển không ngừng của thành phố Đà Nẵng. Tôi bắt đầu để ý nhiều hơn đến âm thanh, tiếng gió hòa cùng tiếng xào xạc của cây cối ven đường, tiếng máy xe chạy nhẹ nhàng qua mặt cầu. Tất cả tạo nên bản hòa âm của một buổi sáng thanh bình, không ồn ào mà sống động. Gần đến đầu cầu phía quận Hải Châu, các tòa nhà cao tầng dần hiện lên rõ nét. Tôi cảm nhận rõ sự chuyển mình từ vùng ngoại ô vào trung tâm thành phố. Không khí cũng trở nên ấm dần. Cuối cùng, tôi đặt chân đến đường Như Nguyệt, con đường ven sông rộng rãi và thoáng đãng. Từ đây, tôi dừng lại, quay lưng lại hướng vừa đi và ngước nhìn toàn cảnh cầu Thuận Phước hiện ra trước mắt. Từ xa, cây cầu như một dải lụa uốn lượn giữa bầu trời xanh, nối liền hai bờ sông Hàn với dáng vẻ kiêu hãnh, sừng sững và trầm tĩnh. Khung cảnh trước mắt khiến tôi không khỏi bồi hồi. Dưới ánh nắng ban trưa, mặt nước long lanh phản chiếu bầu trời, còn cây cầu thì như một phần linh hồn của thành phố mạnh mẽ, vững chãi và đầy tự hào. Tôi ngồi lại trên ghế đá bên đường Như Nguyệt, thảnh thơi uống ngụm nước và ngắm nhìn cây cầu thêm một lần nữa. Dạo bộ qua cầu Thuận Phước không chỉ là một trải nghiệm thể chất, mà còn là hành trình tâm hồn nơi con người được hòa vào thiên nhiên, nhịp sống thành phố, và sự hùng vĩ của công trình kiến trúc Việt Nam. Nếu ai đó từng nghĩ Đà Nẵng chỉ nổi tiếng với cầu Rồng, cầu sông Hàn, thì hãy thử một lần bước chậm trên cầu Thuận Phước. Ở đó có gió, có nắng, có sông, và có cả một phần lặng thầm rất đẹp của Đà Thành. Cầu Thuận Phước không chỉ là cây cầu nối liền hai quận, nó là minh chứng cho tầm nhìn và khát vọng phát triển của thành phố Đà Nẵng. Và với những ai thích trải nghiệm, thích dừng lại quan sát, lắng nghe, cây cầu này chính là một nơi lý tưởng để ngẫm về cuộc sống, để thấy Đà Nẵng không chỉ hiện đại mà còn rất tình. Cuộc sống Việt Nam 24 giờ, hy vọng qua hành trình này, bạn xem có thể hình dung và cảm nhận được vẻ đẹp của một cây cầu không chỉ bằng mắt, mà bằng cả trái tim.